Wow, nghe tiếng xì xèo rất là hấp dẫn luôn. Xin chào mọi người, Helen đã quay trở lại rồi đây. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau làm một món ăn ngon khác nữa để làm phong phú hơn thực đơn hàng ngày của gia đình. Và chúng ta sẽ làm món gà xiên que nướng vô cùng hấp dẫn, vừa có thể ăn với cơm trong bữa chính của gia đình, hoặc là làm món ăn vặt để các con nhâm nhi cũng rất là ngon miệng luôn đó nha. Nguyên liệu cho món này sẽ gồm có 500g thịt ức gà hoặc là đùi gà, 1 muỗng tỏi băm, 2 muỗng cà phê hạt ngò, nửa muỗng cà phê tiêu sọ, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh dầu điều, 2 muỗng canh dầu hào và 2 muỗng canh nước tương. Thịt gà thì mình sẽ lọc bỏ phần da và xương, rửa sạch rồi để ráo. Sau đó sẽ thái thịt thành miếng dài với độ dài khoảng 0,5 đến 1 cm. Tiếp theo thì mình sẽ cho tỏi, tiêu sọ và hạt ngò vào cối giã nhuyễn. Thêm vào đây 1 muỗng canh đường, 1 muỗng dầu điều, 2 muỗng canh dầu hào và 2 muỗng canh nước tương rồi trộn đều lên. Cho phần sốt ướp này vào trộn đều với thịt gà rồi cho vào tủ lạnh ướp khoảng 30 phút cho thấm. Helen sẽ đeo bao tay vào và sẽ dùng tay để dễ thao tác hơn, cũng như là giúp cho thịt gà mềm và phủ đều gia vị hơn. Các bạn có thể dùng xiên que tre hoặc là xiên kim loại như thế này là cũng được. Mỗi lần vào bếp như thế này thì Helen phải đầu tư rất là nhiều công sức đó, nhất là trong phần sơ chế và tẩm ướp thì mất khá là nhiều thời gian, và đặc biệt vào mùa hè thì trời nắng nóng và công việc cũng sẽ vất vả hơn, dễ ra nhiều mồ hôi hơn. Nhiều bạn kể Helen là lúc sơ chế đồ ăn thì tay đôi khi cũng bị say sát, rồi phải ngâm tay lâu ở trong nước, hay là mang găng tay thực phẩm lâu ngày thì nó cũng ra nhiều mồ hôi tay và cứ nóng ẩm liên tục vậy đó, cho nên là rất là dễ bị nấm da tay luôn. Khi xiên gà xong thì mình sẽ cho gà lên vỉ nướng trực tiếp trên bếp như thế này, hoặc là các bạn cũng có thể cho vào nồi chiên không dầu cũng được nha. Wow, nghe tiếng xì xèo rất là hấp dẫn luôn. Khi gà chín tái thì mình sẽ lật lại và quét lên một cái lớp nước sốt ướp này lên nữa, để cho cái gà nó nhìn nó bóng và nó đẹp mắt hơn. Nói tiếp về chuyện tay khô thì mới đầu Helen cũng không có để ý đâu, mà chỉ hay vô thức gãi tay thì thấy tay ngứa ngáy và khó chịu quá. Lúc đó ông xã của Helen còn đùa là chắc là do Helen không chịu rửa tay kỹ nên mới bị như thế. Nhưng mà tới khi da bắt đầu khô lại và tróc vảy thì Helen mới nhận ra là mình đã không chú ý chăm sóc bằng tay của mình. Các bạn cần chú ý xem các biểu hiện trên da tay của mình. Ví dụ như thấy vùng da tay bị mẩn ngứa hoặc là xuất hiện các cái vảy nhỏ nhỏ thì có thể là biểu hiện của bệnh nấm da tay rồi đó. Nếu để bị nấm da tay rồi thì sẽ luôn có cảm giác ngứa ngáy rất là khó chịu, khiến mình khó tập trung vào làm việc gì và dẫn tới quên trước quên sau, rất là dễ hỏng việc. Canesten Cream điều trị hiệu quả các loại nấm da chân, nấm da thân mình, lăng ben. Không dùng Canesten Cream khi mẫn cảm với clotrimazole hay bất cứ thành phần nào của thuốc. Đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng. Tuy nhiên mọi người cũng đừng có quá lo lắng, bởi vì bệnh nấm da tay cũng khá phổ biến với những ai làm nội trợ hoặc là thường xuyên phải tiếp xúc với môi trường nóng ẩm nè. Chỉ cần chúng mình chịu khó dưỡng ẩm, chăm sóc vùng da quanh móng và bổ sung thêm nhiều vitamin, hoặc là đơn giản nhất là thủ sẵn tiếp kem bôi trị nấm ngoài da, để lỡ có nấm da tay thì sẵn sàng để dùng ngay, thay vì chịu đựng những cơn ngứa kéo dài nhé. Ta-da! Và đây là thành quả của chúng ta ngày hôm nay. Những xiên thịt gà khi mà vừa nướng xong thì có màu vàng nâu, trông rất là hấp dẫn và đẹp mắt đúng không nè. Bên trong thì rất là mọng nước. Để Helen dùng thử xem sao nha. Wow, phần thịt vẫn giữ được độ mềm và mọng nước. Gia vị như là tỏi nè, hạt ngò nè, tiêu nè, rất là thơm luôn, và hương vị thì cực kỳ là đậm đà. Món ăn này thì mọi người có thể ăn kèm với một chút tương ớt hoặc là rau salad để tăng độ tươi ngon, cũng rất là hấp dẫn luôn nè. Hy vọng với video món gà xiên nướng này các bạn đã có thêm ý tưởng để trổ tài cho gia đình mình trong mùa dịch nhé. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Bye bye.